Bớt quan tâm đến việc người khác nghĩ gì về bạn. Có một sự thật rất khó chấp nhận, nhưng càng trưởng thành, bạn càng buộc phải đối diện. Phần lớn nỗi mệt mỏi trong đời bạn không đến từ việc bạn làm quá nhiều, mà đến từ việc bạn nghĩ quá nhiều về ánh nhìn của người khác. Bạn không kiệt sức vì công việc. Bạn kiệt sức vì phải gồng mình để trở thành một phiên bản dễ được chấp nhận. Bạn không buồn vì cuộc sống quá khắc nghiệt. Bạn buồn vì lúc nào cũng phải tự hỏi, nếu mình sống như thế này, người ta sẽ nghĩ sao? Chúng ta lớn lên trong một môi trường mà từ rất sớm đã được dạy cách nhìn mình qua con mắt của người khác. Khi còn nhỏ, bạn được khen thì vui, bị chê thì buồn. Lâu dần, bạn học được rằng giá trị của mình nằm ở phản ứng bên ngoài. Và thế là bạn lớn lên cùng một thói quen nguy hiểm, đo lường bản thân bằng suy nghĩ của người khác, chứ không phải bằng sự thật bên trong mình. Ban đầu, việc quan tâm đến người khác nghĩ gì là bản năng. Nó giúp bạn hòa nhập, giúp bạn học cách cư xử, giúp bạn không trở thành người vô duyên hay làm tổn thương xung quanh. Nhưng khi bản năng ấy không được kiểm soát, nó trở thành xiềng xích. Bạn bắt đầu sống trong trạng thái luôn cảnh giác. Nói xong một câu là tự kiểm tra lại xem có nói sai không. Làm xong một việc là lo người khác đánh giá thế nào. Thậm chí chưa làm gì đã tự cản mình lại vì sợ ánh mắt người đời. Bạn không còn sống theo nhịp của mình, mà sống theo nhịp tưởng tượng của đám đông. Một đám đông mà bạn không hề chắc họ có thật sự quan tâm đến bạn hay không. Và điều cay đắng nhất là bạn hy sinh rất nhiều, nhưng hiếm khi được ghi nhận đúng mức. Vì người ta không nhìn thấy những gì bạn từ bỏ. Họ chỉ nhìn thấy kết quả, rồi tiếp tục phán xét theo cách của họ. Có một sự thật mà nếu không ai nói ra, bạn có thể sẽ mất rất lâu mới nhận ra. Người khác nghĩ về bạn ít hơn bạn tưởng rất nhiều. Mỗi người đều là trung tâm của câu chuyện trong đầu họ. Họ bận lo mình có đủ tốt không, đủ giỏi không, đủ được yêu thương không. Phần lớn thời gian, bạn chỉ là một chi tiết thoáng qua trong suy nghĩ của họ. Nhưng bạn lại dành hàng giờ, hàng ngày, thậm chí hàng năm để suy đoán về suy nghĩ đó. Bạn sợ bị đánh giá, trong khi người đối diện cũng đang sợ bị đánh giá. Bạn lo bị chê cười, trong khi người khác cũng đang lo mình trông ngớ ngẩn. Mỗi người đều bận giữ thể diện của chính họ. Và khi bạn hiểu điều này, bạn bắt đầu thấy nhẹ hơn. Không phải vì bạn không còn quan tâm đến ai, mà vì bạn nhận ra mình không cần phải gánh trách nhiệm cho trí tưởng tượng của bản thân nữa. Quan tâm quá nhiều đến việc người khác nghĩ gì khiến bạn sống một cuộc đời phòng thủ. Bạn chọn an toàn thay vì đúng với mình. Bạn chọn im lặng thay vì nói ra điều cần nói. Bạn chọn ở lại thay vì rời đi, chỉ vì sợ bị đánh giá là kẻ thất bại, kẻ ích kỷ, kẻ không kiên định. Và thế là bạn tồn tại trong một cuộc đời không hẳn là sai, nhưng cũng chẳng bao giờ thật sự là của bạn. Người trưởng thành dần nhận ra một điều. Người khác có thể nói bất cứ điều gì, nhưng họ không sống hậu quả thay bạn. Khi bạn mệt mỏi, chính bạn chịu. Khi bạn tiếc nuối, chính bạn chịu. Khi bạn nhận ra mình đã sống lệch hướng suốt nhiều năm, không ai quay lại để xin lỗi bạn vì đã từng đánh giá. Họ chỉ tiếp tục sống cuộc đời của họ. Và bạn ở lại một mình với những năm tháng đã qua, không thể lấy lại. Bớt quan tâm đến việc người khác nghĩ gì không có nghĩa là trở thành người vô cảm hay bất chấp. Nó có nghĩa là bạn học cách phân biệt giữa phản hồi có giá trị và phán xét vô nghĩa. Có những lời góp ý xuất phát từ người hiểu bạn, quan tâm đến bạn, nhìn thấy tiềm năng của bạn. Những lời đó đáng để lắng nghe. Nhưng có vô số ý kiến khác chỉ phản ánh nỗi bất an, sự ghen tị hoặc góc nhìn hạn hẹp của người nói. Nếu bạn cho tất cả những điều đó quyền ảnh hưởng đến mình, bạn sẽ không bao giờ sống yên ổn. Người trưởng thành học cách chọn lọc. Không phải ý kiến nào cũng cần phản ứng. Không phải ánh nhìn nào cũng cần giải thích. Không phải lời phán xét nào cũng cần chứng minh ngược lại. Có những lúc im lặng và tiếp tục sống đúng với mình chính là câu trả lời mạnh mẽ nhất. Một trong những dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy bạn đang bị chi phối bởi suy nghĩ của người khác là bạn mất khả năng ra quyết định. Bạn hỏi ý kiến quá nhiều. Bạn cần sự đồng thuận trước khi làm điều mình muốn. Bạn sợ rằng nếu không ai ủng hộ, quyết định của bạn sẽ sai. Nhưng sự thật là không ai có đủ dữ liệu về cuộc đời bạn ngoài chính bạn. Khi bạn dám bớt quan tâm đến ánh mắt bên ngoài, bạn bắt đầu chịu trách nhiệm cho lựa chọn của mình.
Bạn không đổ lỗi cho ai nếu mọi thứ không như ý. Bạn không cần ai bảo đảm rằng mình sẽ thành công. Bạn chỉ cần biết rằng mình đã chọn một cách có ý thức. Và sự tự tin đó, sự tự chủ đó, không lời khen nào có thể thay thế được. Bớt quan tâm đến việc người khác nghĩ gì cũng là cách bạn tự giải phóng mình khỏi rất nhiều nỗi khổ không cần thiết. Bạn buồn không chỉ vì thất bại, mà vì sợ bị coi thường. Bạn lo lắng không chỉ vì thay đổi, mà vì sợ bị đánh giá. Nếu bạn tách được nỗi đau thật khỏi nỗi sợ bị phán xét, bạn sẽ thấy vấn đề nhỏ đi rất nhiều. Bạn có quyền sai. Bạn có quyền đổi hướng. Bạn có quyền học chậm hơn người khác. Những quyền đó không cần được ai cho phép. Khi bạn cho phép chính mình sống thật, bạn không còn bị mắc kẹt trong việc phải duy trì một hình ảnh hoàn hảo. Và chính lúc đó, bạn bắt đầu cảm thấy nhẹ nhõm. Không phải vì đời dễ hơn, mà vì bạn không còn tự làm khó mình. Người bớt quan tâm đến suy nghĩ của người khác thường xây dựng được những mối quan hệ lành mạnh hơn. Vì họ không cần gồng lên để được chấp nhận. Họ không giả vờ đồng ý để giữ hòa khí. Họ không hy sinh quá mức để được yêu quý. Họ kết nối bằng sự tôn trọng, chứ không bằng sự sợ hãi. Tất nhiên, khi bạn sống đúng với mình, sẽ có người không thích bạn. Điều đó là không tránh khỏi. Nhưng đổi lại, bạn sẽ thu hút những người phù hợp với con người thật của bạn. Những mối quan hệ đó có thể ít hơn, nhưng sâu hơn. Và bạn không còn cảm thấy cô đơn trong chính những mối quan hệ của mình. Bớt quan tâm đến việc người khác nghĩ gì là một quá trình dài. Không ai chỉ cần một đêm là buông bỏ được thói quen đã hình thành cả đời. Bạn sẽ vẫn có lúc dao động, vẫn có lúc tự hỏi. Nhưng mỗi lần bạn quay về câu hỏi cốt lõi, mình có đang sống đúng với giá trị của mình không? Bạn lại tiến thêm một bước về tự do. Bạn không đến thế giới này để làm hài lòng tất cả mọi người. Bạn đến đây để sống cuộc đời của mình, với lựa chọn, sai lầm và sự trưởng thành riêng. Người khác có thể nghĩ gì đó về bạn, nhưng suy nghĩ đó không định nghĩa bạn. Điều định nghĩa bạn là cách bạn sống khi không có ai nhìn và cách bạn đối diện với chính mình khi mọi thứ im lặng. Hãy bớt quan tâm đến việc người khác nghĩ gì. Không phải để trở nên lạnh lùng, mà để trở nên vững vàng. Không phải để tách mình khỏi thế giới, mà để bước vào thế giới với một bản ngã rõ ràng hơn. Và khi bạn đủ vững từ bên trong, ánh mắt bên ngoài sẽ không còn quyền làm bạn chao đảo nữa. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.